Dân quê, tác giả Nguyễn Bính. Hôm qua em đi tỉnh về, đời em ở mãi con đê đầu làng. Khăn nhung quần lĩnh rộn ràng, áo cài khuy bấm em làm khổ tôi. Nào đâu cái yếm lụa sồi, cái dây lưng đuổi nhuộm hồi sang xuân. Nào đâu cái áo tứ thân, cái khăn mỏ quả, cái quần nái đen. Nỗi ra sợ mất lòng em, vàng em hãy giữ nguyên quê mùa. Nhiều hôm em đi lễ chùa, cứ ăn mặc thế cho vừa lòng anh. Hoa chanh nở giữa vườn chanh, thài ô mình với chúng mình chân quê. Hôm qua em đi tỉnh về, hương đồng gió nổi bay đi ít nhiều. Năm 1936, in trong tổng tập Văn học Việt Nam, tập 25, nhà xuất bản Khoa học Xã hội, năm 2000, trang 457 đến 458. Thời lượng của video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn vào những video sau.